Chào mừng các bạn đến với kênh. Trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về hai cái mô hình giá quan trọng trong phân tích kỹ thuật, đó là cờ đuôi nheo hay là pennant và tam giác triangle. Đây là những cái mô hình rất là phổ biến, giúp xác định sự tiếp diễn hoặc là đảo chiều xu hướng, từ đó hỗ trợ bạn vào lệnh chính xác hơn. Nhận định sai mô hình có thể dẫn đến việc xác định sai target, gây ra thua lỗ. Hãy theo dõi đến cuối video vì tôi sẽ chia sẻ một số mẹo thực chiến khi giao dịch với các mô hình này nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trong thực tế giao dịch thì có thể nói các cái trader rất là dễ nhầm lẫn giữa hai cái mô hình này, mô hình tam giác và mô hình cờ đuôi nheo. Lý do là bởi vì nó nhìn khá là giống nhau. Để hình thành các cái mô hình này thì nó đều có hai cái đường trendline hội tụ và nó cũng đều xuất hiện sau một cái biến động giá. Tuy nhiên, thực sự về mặt bản chất thì nó rất là khác nhau đấy ạ. Chính vì vậy cho nên để nhận dạng được đúng mô hình thì chúng ta cần phải biết được những cái đặc điểm chính của hai cái mô hình này. Cái gì là cái tạo nên sự khác biệt? Trước tiên chúng ta tìm hiểu về mô hình cờ đuôi nheo nhé. Mô hình cờ đuôi nheo hay là pennant nó gồm hai phần. Thứ nhất là cán cờ và thứ hai là phần đuôi nheo. Cán cờ nó là một cái đoạn xu hướng mạnh, có thể là tăng, có thể là giảm. Cái phần đuôi nheo thì nó nhỏ, giống một cái tam giác đối xứng nhưng mà ngắn và có độ dốc nhẹ. Bản chất của đuôi nheo là thị trường nó nén lực trong thời gian rất ngắn, cá lớn chờ phá vỡ để tiếp tục đánh chen. Chính vì thế cho nên cờ đuôi nheo nó là một cái mô hình tiếp diễn. Đặc điểm nhận dạng chính của cái mô hình này đó là trước đó thì nó có một cái xu hướng rất là mạnh. Hay nữa đó là cái thời gian tích lũy, tức là cái khoảng thời gian để tạo nên cái tam giác này, nó cũng là một cái khoảng thời gian khá là ngắn. Nó không phá vỡ cấu trúc chen. Nếu như một cái mô hình mà nó không có cái phần trước đó là một cái xu hướng mạnh hay là không có cột cờ thì nó không phải là mô hình cờ đuôi nheo. Mô hình cờ đuôi nheo này là một cái mô hình cực kỳ lý tưởng khi giao dịch trong thời điểm có tin tức mạnh hoặc là thị trường biến động lớn. Về chiến lược giao dịch với mô hình này thì chúng ta sẽ chờ đợi để giá nó phá theo cái xu hướng cùng chiều với cái cột cờ này. Đấy. Thì trước đó nó là một cái xu hướng mạnh giảm như thế này thì chúng ta cũng sẽ chờ đợi để thị trường nó giảm xuống, chúng ta đánh theo. Thế còn ở đây nếu như trước đó là một cái xu hướng tăng thì chúng ta cũng sẽ chờ đợi để giá nó phá lên. Đấy, và chúng ta thực hiện một cái lệnh mua tại cái vị trí này. Về vị trí vào lệnh thì chúng ta có thể nhìn ra khá là dễ dàng. Tuy nhiên đặt stop loss và take profit như thế nào cho nó phù hợp ạ? Với cái mô hình này thì ví dụ ở đây nhé, các bạn thực hiện một cái lệnh sell tại cái vị trí này. Đấy, thì các bạn có thể đặt cái stop loss tại vị trí phía trên đây. Đấy, nó sẽ cao hơn cái đỉnh trước đó một chút. Và cái đỉnh đó thì nó sẽ là cái phần cuối của cái cờ như thế này. Ở đây nếu như các bạn thực hiện một cái lệnh mua tại vị trí phía trên này thì chúng ta sẽ đặt stop loss ở phía dưới đây. An toàn hơn một chút nữa thì các bạn có thể đặt dưới cái đỉnh này. Đây ạ. Thế còn take profit thì sao ạ? Với mô hình cờ đuôi nheo này, khi take profit chúng ta sẽ đo khoảng cách của cái cán cờ này. Sau đó thì chúng ta sẽ take profit một cái khoảng bằng độ dài của cán cờ. Đấy. Thì rất là lưu ý nhé. Cái độ dài của cán cờ thì nó có thể là rộng hơn so với cái phần này. Nó sẽ rất khác so với cái mô hình tam giác đây ạ. Thế thì mô hình tam giác cụ thể nó như thế nào? Với cái mô hình tam giác này hay còn gọi là triangle, nó là một cái mô hình tiếp diễn khá là phổ biến, nhưng nó cũng có thể là một cái mô hình đảo chiều nếu là tam giác cân. Và cụ thể ở đây thì chúng ta có 3 loại mô hình tam giác, đó là tam giác đối xứng, tam giác tăng và tam giác giảm. Trạng thái hình thành của cái mô hình tam giác này thì nó khác hoàn toàn so với trạng thái hình thành của mô hình lá cờ hay là cờ đuôi nheo. Với mô hình tam giác thì nó không cần một cái xu hướng mạnh trước đó. Đấy, ở đây thì nó có thể là một cái đoạn biến động khá là nhịp nhàng ở bên dưới này. Đấy, nó không tạo thành một cái xu hướng tăng hoặc là một cái xu hướng giảm rõ nét. Thời gian hình thành của cái mô hình tam giác này thì nó cũng dài hơn so với mô hình cờ đuôi nheo. Cái điều này nó phản ánh một cái sự khá là cân bằng giữa cung và cầu và một cái sự tích lũy giá. Và khi nó khá là cân bằng như thế thì nó cũng hoàn toàn có thể phá lên hoặc là phá xuống. Chính vì vậy cho nên nó có thể là một cái mô hình đảo chiều hoặc là một cái mô hình tiếp diễn như là cái phần trước tôi đã giới thiệu đấy ạ. Nói về tam giác đối xứng hay là tam giác cân thì nó được xem là khởi đầu cho tất cả các cái biến thể của mô hình tam giác. Sự khác biệt giữa mô hình tam giác cân và các cái mô hình tam giác khác đó là mô hình tam giác cân nó thể hiện một cái sự trung lập và không nghiêng về bất kỳ hướng nào. Mô hình tam giác này được hình thành khi các cái đường hỗ trợ tăng dần và các cái đường kháng cự giảm dần gặp nhau. Thông thường thì giá của sản phẩm sẽ dao động qua lại quanh hai cái đường xu hướng và nó di chuyển về phía đỉnh của tam giác. Khi nó phá vỡ về cái hướng nào thì nó cũng tạo ra một cái xu hướng bền vững hơn. Với cái mô hình này thì cái chiến lược giao dịch ở đây đó là chúng ta cũng sẽ giao dịch khi mà giá nó break out khỏi cái tam giác.
Và đặt stop loss thì cũng đặt tương tự như là mô hình lá cờ. Đấy, ví dụ ở đây khi các bạn thực hiện một cái lệnh bán xuống thì các bạn sẽ đặt stop loss ở phía trên này. Thế còn khi các bạn thực hiện một cái lệnh mua thì các bạn sẽ đặt stop loss ở phía dưới cái đáy này. Và cái điểm khác biệt ở đây khi giao dịch đó là chúng ta sẽ đặt cái kỳ vọng là khác nhau. Và với mô hình lá cờ thì chúng ta sẽ đặt cái kỳ vọng nó bằng cái chiều dài của cán cờ. Thế còn với mô hình tam giác ấy, thì chúng ta sẽ đặt cái kỳ vọng nó bằng cái khoảng rộng của cái phần đáy tam giác này. Đấy. Các bạn sẽ vẽ cho tôi một cái đường như thế này. Đấy, sau đó các bạn đóng nó lên đây. Đấy, nếu như mà giá nó phá lên thì các bạn sẽ kỳ vọng một cái đoạn này bằng đúng cái phần này. Thế còn nếu như giá nó phá xuống ấy, thì các bạn cũng sẽ kỳ vọng một cái đoạn nó bằng đúng cái phần này. Đấy, chứ chúng ta sẽ không quan tâm đến cái phần trước xem là cái xu hướng trước đó nó có cái độ dài biến động là bao nhiêu nhé. Với mô hình tam giác tăng ấy, thì đường kháng cự nó nằm ngang, thế còn cái đường hỗ trợ nó dốc lên. Tín hiệu tiếp diễn xu hướng tăng nếu giá breakout đi lên. Và khi giao dịch với cái mô hình tam giác tăng này thì chúng ta cũng sẽ đặt take profit ở phía trên này. Đấy, một cái đoạn nó bằng cái phần này thôi. Thế còn đặt stop loss thì chúng ta sẽ đặt ở phía dưới đây. Với mô hình tam giác giảm thì nó ngược lại nhé. Ở đây chúng ta sẽ có một cái đường hỗ trợ nằm ngang. Đấy, chỗ này thì nó gần như là nằm ngang. Trong thực tế giao dịch thì nó không phải lúc nào cũng là tuyệt đối. Và cái đường kháng cự ở đây thì nó là dốc xuống. Tín hiệu ở đây sẽ cho chúng ta thấy nó là một cái tín hiệu tiếp diễn xu hướng giảm. Và chúng ta sẽ chờ đợi giao dịch khi mà giá nó breakout xuống như thế này. Để tiện cho các bạn có một cái sự đánh giá và phân biệt rõ ràng hơn ấy, thì ở đây tôi lập ra một cái bảng so sánh trên cơ sở một số những cái tiêu chí. Thứ nhất đó là cái phần trend trước đó hay là xu hướng trước đó ngay trước khi hình thành cái mô hình. Thứ hai là thời gian hình thành. Và thứ ba đó là bản chất. Tiếp theo đó đó là target trong quá trình giao dịch hay là cái khoảng chúng ta đặt stop loss. Với cờ đuôi nheo ấy, thì trend trước của nó là rất mạnh. Thế còn với mô hình tam giác thì nó không yêu cầu trước đó là một cái xu hướng mạnh. Về thời gian hình thành ấy, thì cờ đuôi nheo hình thành ngắn hơn so với mô hình tam giác. Về bản chất thì với cờ đuôi nheo nó là nén để tạo lực đi mới. Thế còn với mô hình tam giác thì nó là một cái sự do dự, sự cân bằng giữa cung và cầu. Target giao dịch thì với cờ đuôi nheo chúng ta sẽ dựa vào cột cờ để đánh giá. Thế còn với mô hình tam giác thì chúng ta sẽ dựa vào cái đường nối giữa đáy và đỉnh. Có thể nói đây là cái slide quan trọng nhất. Nếu bạn nhớ được cái bảng này thì bạn sẽ không đo sai target nữa. Quá trình giao dịch ấy, thì đây là một số những cái sai lầm phổ biến mà các trader hay mắc phải. Các bạn nên tránh những cái sai lầm như thế này. Thứ nhất đó là không có cột cờ mà vẫn gọi đó là cờ. Thứ hai đó là các bạn thấy cái tam giác nhỏ thì các bạn đo target xa. Tam giác nhỏ như thế này có nghĩa là các bạn đã nhầm nó là một cái mô hình cờ đuôi nheo, trong khi thực tế nó là một cái mô hình tam giác. Và cái thứ ba đó là không xét đến bối cảnh của xu hướng. Đấy, tức là không đánh giá xem trước cái mô hình đó nó là một cái xu hướng mạnh hay là cái xu hướng yếu. Bạn hãy nhớ mô hình nó chỉ đúng khi đặt trong đúng bối cảnh. Vâng, và những cái chú ý ở phía trên cũng là lời kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong quá trình giao dịch với các cái mô hình này, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Nếu bạn thấy video hữu ích thì đừng ngại cho video một like. Nhớ đăng ký kênh để có thể cập nhật những thông tin hữu ích nhất về lĩnh vực Forex nha. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.